A small flock passes the wooden body like a train, one following the other. Tha một mẩu vỏ hạt dẻ lớn, đặt xuống gỗ, và bắt đầu đập mạnh để mở. Enter, lie flat on the wooden body to cool the belly, then crawl away. A symphony of claws, breath and wind. Đi chậm rãi, dừng lại giữa khung hình, nhìn sâu vào nắng mai, rồi từ từ bước ra. The one in front runs, the one behind jumps over the back of the one in front. Both stop and look towards the background. Ngồi dậy, dùng hai chân trước vuốt râu liên tục theo nhịp nhanh. Landing simultaneously from two sides, creating a symmetry, then crawling backward around the log.
Standing at the edge of the log, it waves its tail vigorously, forming a bright arc in the sun. One is sleeping, the other two are running around teasing. Going in opposite directions, when they meet, they both jump back. Đi vào với bộ lông đẫm nắng, đứng yên để khoe vẻ đẹp. Xếp thành hàng dọc, cùng lúc thực hiện động tác vươn vai giường. Dừng lại giữa thân gỗ, chậm rãi gãi sau tai. Đứng thẳng người, dùng hai tay che nắng để nhìn xa hơn. Tập hợp lại như đang hội ý, sau đó mỗi con chạy về một hướng. Nằm vắt vẻo trên thân gỗ, đuôi thả thõng xuống đất. 0090,2 sóc bay. Chơi trò trốn tìm, con này vừa ló đầu ra con kia đã biến mất. Đất. Đứng thành hình tam giác, đồng loạt vẫy đuôi. Một con tha hạt, con kia cố gắng cướp lại,